đó là sự nhiệt tình, đó là sự quyết tâm, đó là sự nhẫn nại, đó là những giá trị. Sau khi các bạn có đầy đủ những yếu tố giá trị đó, tất cả những ông chủ đều muốn thuê bạn. Vậy thì cái nghề nghiệp có phải là đích đến cuối cùng của một con người hay không? Bạn mang đến cho cuộc sống điều gì? Bạn mang đến cho cái góc đường đó điều gì? Bạn mang đến cho cái cây đó cái gì? Bạn mang đến cho những con người thân yêu của bạn điều gì? Bạn sẽ nhận lại được. Em cảm nhận được là khi mà mình nói đúng, làm đúng, mình cho người ta cái tư duy khác biệt so với việc mà không đi học ở một cái chỗ của mình, thì điều đó đã là một cái điều tự hào. Ví dụ thấy có những trường hợp mà rồi là overact, họ quá lố. Ví dụ một cái người biểu diễn, một cái người có ảnh hưởng đến xã hội, nhưng mà mỗi lần họ xuất hiện là nó giống như nó hơi lố, thì em thấy cái đó không phải là tự tin mà chính là thiếu tự tin đó cô Trang. Thì không biết là đúng vậy không, em nhận xét của riêng em thôi. Thật ra thì anh Khang nói đúng đó. Đó là họ thiếu tự tin cho nên họ cứ nghĩ là mình phải làm, mà họ cứ nghĩ mình tự tin và họ nghĩ là những cái hành vi đó, một lời lẽ đó, có kiểu cái nói chuyện đó, kiểu biểu diễn của đó thì giúp cho họ cảm thấy là người ta sẽ nhìn vô họ thấy tự tin. Nhưng mà thường thường như vậy là những người thiếu tự tin, họ chưa biết rõ về bản thân mình, chưa biết mình có cái giá trị gì mà nó đắt nhất mà để cho người khác phải cảm thấy appreciate cái giá trị của mình. Cho nên quay lại một lần nữa cái câu nói về hỏi về giá trị của bạn nó vô cùng quan trọng. Những người đó họ coi cái giá trị gì thật sự quan trọng trong cuộc đời. Sự nổi tiếng có phải là quan trọng không? Hay là tiền bạc là quan trọng không? Nhưng mà dĩ nhiên thì mỗi trong giai đoạn cuộc đời chúng ta sẽ có mục tiêu khác nhau. Ví dụ như tôi, hồi nhỏ thì tôi muốn làm giáo viên, nhưng mà khi tôi lớn lên, cái lúc mà tôi cần tiền á, thì cái mục tiêu của tôi là tiền. Và tất cả các bạn trẻ cái mục tiêu cũng là tiền, thì làm chúng ta thông cảm với nhau hết, tại vì chúng ta đi qua con đường chúng ta cần này. Sau khi chúng ta có tiền đầy đủ cho gia đình mình rồi, an toàn rồi trong cái mặt về tài chính, thì bắt đầu chúng ta bắt đầu suy nghĩ đến tôi sứ mệnh của tôi là gì, tôi sinh ra để làm cái gì. Thì lúc đó chúng ta mới nhớ tới sứ mệnh, sau khi bạn có điều kiện, đầy đủ điều kiện về kinh tế. Cho nên còn trẻ thì các bạn trẻ phải làm sao để chúng ta gì, điều kiện kinh tế chúng ta phải cố gắng mà làm. Mà các bạn nhớ là tiền không phải đến từ những cái mà suy nghĩ lệch lạc, từ những cái suy nghĩ không đúng đắn, không có fast money được. Mà tiền thật ra tiền nó đến từ cái gì? Một khi bạn phát triển cái con người của mình, có những cái giá trị trong con người của bạn, có nhiều giá trị chừng nào tiền bạn nhiều chừng ấy. Chứ đừng nghĩ là chúng ta phải gian dối người này, chúng ta lừa gạt người kia, hoặc chúng ta làm những cái gì đó mà nó không đúng á, thì các bạn sẽ không còn cái chỗ cho các bạn để mà chúng ta phát triển sau này. Cho nên một người trẻ đầu tiên bạn muốn có tiền, đó là điều vô cùng chính đáng, nhưng phải phát triển bản thân mình, phải có cho bản thân mình có nhiều cái giá trị. Cái giá trị là gì thì các bạn biết giá trị là gì rồi. Có nghĩa là giá trị là gì? Là sự chân thành, đó là sự chân thật, là trung thực, đó là sự nhiệt tình, đó là sự quyết tâm, đó là sự nhẫn nại, đó là những giá trị. Sau khi các bạn có đầy đủ những yếu tố giá trị đó, tất cả những ông chủ đều muốn thuê bạn. Ngay cả những nhà tuyển dụng á, những câu hỏi mà em thường gặp nhất trong cái nghề đi dạy phiên dịch cũng như là đi giảng dạy đại học, các chuyên ngành, thì hoặc là các công ty họ cũng thuê em về dạy tiếng Anh, nhưng mà lúc nào họ cũng kết luận một cái khóa học bằng cách nói là khóa học này là thầy Khang không có chỉ dạy về tiếng Anh đâu, trong khóa học rất là nhiều thứ, ngay cả về là chị Trang mới nói là personality development, nói là có cái định hướng rất là rõ, mọi người sẽ làm việc với cái sự hiểu về vai trò của mình nhiều hơn á. Chẳng hạn như trong cái buổi dạy mà em dạy về job description đi, nhưng em không chỉ dạy những cái từ ngữ đó, mà em sẽ nói là mỗi người sẽ làm công việc này như thế nào cho tốt nhất chẳng hạn. Thì tự nhiên nó sẽ có một cái sự khác biệt so với những người dạy cũng tiếng Anh mà một người khác họ không nói được điều đó. Vậy thì cái nghề nghiệp có phải là đích đến cuối cùng của một con người hay không? Kỳ rồi em có coi một nhà tâm lý học người Anh. Ông này ông nói là trường học trên toàn thế giới giống nhau một cách kỳ lạ. Nó giống nhau là khi mà đứa nhỏ nó còn nhỏ chưa vào trường học á, thì nó là một đứa trẻ toàn diện. Tới chừng vô trường học rồi, trường học bắt nó ngồi yên và bắt đầu dạy nó từ thắt lưng trở lên. Có nghĩa là nó bắt đầu từ lên, càng lên cao thì nó vậy nè, và cuối cùng là dồn lên não, và cuối cùng là dồn về bên trái não. Ông nói gì rất là hình tượng, thì theo em hiểu là ông đang phê phán hệ thống giáo dục thế giới là dạy con người rất là mất cân bằng. Ta hai bán cầu não, dạy có một bán cầu là bên tư duy phân tích thôi, còn bên tư duy trừu tượng rồi cảm xúc rồi những cái như là AQ các thứ lại không có dạy. Thì cái đó nó ảnh hưởng quan trọng tới nghề nghiệp tới mức độ mà một số người coi rằng một nghề nghiệp kiếm tiền là một nghề nghiệp duy nhất và lựa chọn cuối cùng của họ. Thậm chí một số người sau khi nghỉ hưu rồi thì thấy cuộc đời của họ không có ý nghĩa nữa. Ví dụ một người coi là nghề nghiệp là cái đích đến duy nhất thì nó nguy hiểm đối với cuộc sống của họ, đúng không ạ? Tôi thấy là nó tùy thuộc vào cái giai đoạn nào trong cuộc đời.
Ví dụ như những bạn trẻ thì nghề nghiệp các bạn sẽ là đích đến của các bạn trong khoảng thời gian sau khi tốt nghiệp ra trường cho tới 30 tuổi hoặc là tới 35 tuổi hay 40 tuổi gì đó, thì nó là vô cùng quan trọng để bạn có thu nhập, để bạn chứng tỏ bản thân mình với mọi người là bạn có thực lực, bạn có tài năng, bạn có giá trị về mặt kinh tế, về mặt vật chất. Nhưng mà con người chúng ta thì không phải là cái vật chất đó, nó quan trọng giống như cơ thể chúng ta vậy, nó rất là quan trọng. Nhưng mà điều khiển cái cơ thể này đó là gì? Đó là trí tuệ, đó là bộ não của bạn, là trái tim của bạn. Cho nên cái phần trái tim nó lãnh về tâm lý, về tâm hồn, về tình cảm. Những cái phần mà không thấy nó sẽ điều khiển cái phần thấy được của chúng ta. Giống như những cái giá trị đạo đức nhân cách của con người, nó là phần chúng ta không có thấy, nhưng mà nó lại người ta đánh giá chúng ta thông qua những thứ đó, chứ không phải thông qua cái bộ đồ chúng ta hay là thông qua những cái giá trị vật chất chúng ta có đâu. Nhiều khi chúng ta có đầy đủ vật chất nhưng mà nói ra người ta đánh giá thấp, nói ra những thứ mà người ta lại coi mình không có hiểu biết hoặc là không có đạo đức hay gì đó. Cho nên là chúng ta phải có những thứ mà không thấy lại điều khiển những cái thứ thấy được. Cho nên đối với tôi thì về nghề nghiệp thì nó sẽ rất quan trọng cho cái cuộc đời sống mà khi bắt đầu sau khi tốt nghiệp cho tới khi 35 tuổi cho đến 40 tuổi. Tôi nghĩ nên đặt nặng về nghề nghiệp để cho mình phát triển một cách mà từ sau khi học xong ra là mình có điều kiện mình thực hành và mình phát triển đến mức giỏi nhất. Nhưng mà thường sau 40 hoặc là sau có một số người thì tôi nghĩ giai đoạn 50 trở đi là bắt đầu người ta hướng về tâm linh. Đó là lúc mà bộ não phải, gọi là bán cầu não phải chúng ta bắt đầu là hoạt động tích cực dữ dội đây. Thì các bạn thấy là người Tây á, thường là họ rất là mạnh về não trái. Có nghĩa là não trái là não về gì? Toán học, về logic, về chi tiết, về luật lệ, về mọi thứ ha. Nhưng mà não phải là não về cảm xúc, về tình cảm con người, về nhân văn, về triết học, về tôn giáo. Điều quan trọng là chúng ta làm sao để khi mà phát triển một con người, chúng ta phát triển cả hai bộ não trái và phải. Bộ não bên phải nó giúp chúng ta có tình người hơn, bộ não bên trái nó giúp chúng ta logic hơn, chặt chẽ hơn, chính xác hơn, quản lý tốt hơn. Thì chúng ta không, nếu mà chúng ta làm một cái ngành như tôi là một chuyên gia về ví dụ như tôi làm về tài chính thì tôi phải rất mạnh về não trái. Còn nếu mà tôi là người mà làm những ngành nghề mà cần về tình cảm, cần yêu thương, cần gắn bó, cần chi tiết thì tôi rất là mạnh não phải. Nhưng mà ví dụ như giống như tôi mạnh não phải. Nhưng mà khi làm kinh doanh á, mạnh não phải như tôi thì chỉ mà lỗ vốn mà thôi. Cho nên những cái 5-7 năm đầu tiên là tôi phải bán hết 2-3 cây nhà để mà duy trì cái business này, cái trường học này. Thì sau đó tôi cảm thấy tại sao vậy? Tại sao người ta là doanh nhân, người ta mang tiền cho gia đình người ta, còn tôi là doanh nhân mà tôi lại đi bán nhà của mình. Lý do của tôi là tôi sử dụng não phải quá nhiều. Cho nên sau đó tôi phát hiện ra tại vì tôi mạnh não phải nhiều quá, tôi không bao giờ biết con số. Ai đưa con số gì tôi cũng ký đại, tôi không hiểu gì hết và tôi rất là khó khăn trong việc quản lý con số này. Thì bắt đầu tôi bắt đầu training cho mình não trái. Có nghĩa là não phải nhiều quá thì cũng không chắc chắn, mà não trái nhiều quá thì quá khô khan và thiếu tình người. Cho nên là con người để chúng ta phát triển trọn vẹn thì chúng ta làm sao để mà có môi trường để cho mọi người phát triển luôn cả hai bán cầu não trái và phải. Em nghĩ cái sự mà an nhiên đó là nó đến từ bản thân chứ đâu phải là từ cái hoàn cảnh đâu. Ví dụ mình có đi khắp thế giới mà lỡ bữa đó một cảnh rất là đẹp mà hai người cãi nhau thì cũng đâu có thấy vui ha cô Trang ha. Tôi tin tưởng là đất nước này, con người Việt Nam này xứng đáng được hưởng những niềm hạnh phúc, những cái sự hạnh phúc, những cái sự phát triển để được mọi người trên thế giới mà biết đến Việt Nam và yêu mến Việt Nam. Mình không có còn, tại vì mình khổ lâu rồi. Còn những đất nước khác người ta đã phát triển rồi, chóng mặt mình đang trên đà mà. Thì tôi nghĩ dù có chuyện gì xảy ra thì một cái giai đoạn ngắn thôi, rồi sau đó chúng ta sẽ tiếp tục. Tôi nghĩ dân tộc Việt Nam vẫn còn một con đường rất dài để mà phát triển. Dạ. Cô Trang nói cái đó thì em nhớ tới lời một cái ông tù trưởng của người Indian bộ lạc của Mỹ. Lúc mà ông buộc phải bán cái đảo New York, Manhattan lại cho chính quyền nước Mỹ lúc đó, thì ông mới nói là lý do ông phải bán là lý do ông quản lý không được. Trước sau gì ông cũng sẽ mất miếng đất đó. Ông bán với giá tượng trưng đâu $1000 hay đâu đó. Thì ông mới nói là the earth and all of the creatures share the same breath. Tức là mọi người đều chung một hơi thở. Tức là con thú hay cái cây hay con người, thật ra cái chung họ nhất là hơi thở. Và chúng ta thấy nhà bên cạnh của chúng ta có chuyện gì đó thì chúng ta phải nhìn nhận lời chính bản thân mình, coi chúng ta đã làm cái gì cho đúng, đã đúng chưa hay là chưa đúng. Tại vì một ngày nào đó tất cả những gì chúng ta làm nó sẽ quay về chính mình.
nói nó giống như là mọi người cứ xả rác ra khỏi nhà mình, nhưng rốt cuộc lại thì rác nó phân hủy, nó vào không khí, vào nước, lại vô trong nhà mình tiếp tục như vậy. Cho nên đối với tôi, ví dụ như sáng nay thức dậy sớm và tôi sẽ đi quét cả một cái đoạn đường của cái trước cửa nhà tôi sẽ quét được một đoạn đường. Tại vì sao lâu lâu mình mới có dịp quét một lần. Nhưng mà khi quét thì tại sao tôi được quét hết căn nhà bên cạnh của những cái người bên cạnh? Tại vì người ta chưa có quét thì tôi quét luôn. Bởi vì sao? Làm sạch cái chỗ này thì tất cả mọi người đều được sạch hết. Còn nếu mà tôi không quét, tôi đi vô thì một lát nữa những cái người không quét đó, nó sẽ qua tới nhà tôi, nó cũng sẽ làm cho tôi dơ. Và cái sự tôi quét này thì làm cho những cái gia đình bên cạnh hỏi: ôi cô Trang, cô quét nhà giùm cho mình. Vậy mai mốt mình cũng sẽ có ý thức mình quét giùm cho những người xung quanh. Thì chúng tôi sẽ có một cái khu rất là sạch sẽ. Và khi mà chúng ta sống trong một cái khu sạch sẽ thì nó cảm thấy cái con người của chúng ta nó cũng khỏe mạnh. Rồi khi mà chúng ta cơ thể khỏe mạnh thì nó làm cho tinh thần của chúng ta thì tinh tấn, trí tuệ khai mở. Thì tôi thấy là nó điều tốt hết, nhưng cho nên cái gì mình làm được mình phải làm. Và nếu mà bạn nhiệt tình với cuộc sống như vậy, bạn nhiệt tình với người khác như vậy thì bạn sẽ có đầy năng lượng. Bạn mang đến cho cuộc sống điều gì, bạn mang đến cho cái góc đường đó điều gì, bạn mang đến cho cái cây đó cái gì, bạn mang đến cho những con người thân yêu của bạn điều gì, bạn sẽ nhận lại được. Nó không mất đi đâu cả. Một trong những lý do mà em thích cái nghề đi giảng dạy, mặc dù là em rất thành công với vị trí là đi phiên dịch, mà trước giờ chưa bao giờ em tách khỏi giảng dạy hết trơn, lúc nào cũng là sau này là giảng dạy ngành phiên dịch mà rất là thành công. Lý do là em nghĩ đó là một cái ngành bản thân nó tốt rồi á cô Trang. Ví dụ như những điều cô Trang vừa nói, nó rất là đồng cảm với em ở chỗ khi chúng ta đứng trên bục giảng dạy cái điều gì đó đúng cho những người tham dự thì đương nhiên mình cảm thấy cũng vui, mà cái tác động nó lan tỏa theo kiểu mà một cái làn sóng, rồi như một cái cục đá ném xuống hồ thì nó lan tỏa ra những cái gợn sóng đó, nó lan tỏa mãi mãi chứ không phải là chỉ ở cái hồ đó. Nó sẽ ảnh hưởng vào một cái than âm trong không khí, một cái tiếng vọng trong một cái vũ trụ. Thì này không biết nó có lớn quá không, nhưng mà em cảm nhận được là khi mà mình nói đúng, làm đúng, mình cho người ta cái tư duy khác biệt so với việc mà không đi học ở một cái chỗ của mình, thì điều đó đã là một cái điều tự hào. Thì để kết luận cái cuộc nói chuyện thì em cũng muốn hỏi ý kiến cô Trang về chuyện cái tác động của bản thân người đứng đầu trường như Serapi đối với xã hội. Thì cô mong đợi nhìn thấy điều gì trong tương lai của trường trong 10 năm, 20 năm sắp tới? Tôi không phải là mong đợi mà tôi cam kết. Tôi cam kết là Honorable Power một cái nơi mà đầy năng lượng tích cực, mà để cho khi mà những cái người đến, những học viên mà đến đây họ sẽ cảm nhận được cái năng lượng này, và làm sao tất cả những học trò của tôi sau đó họ sẽ được trang bị cái năng lượng đó. Kiến thức họ tự trang bị, kinh nghiệm họ tự trang bị, mọi thứ họ tự, nhưng mà chúng tôi sẽ trang bị cho họ gì? Một cái trái tim mạnh mẽ, một cái năng lượng dồi dào, nhiệt tình với cuộc đời, nhiệt tình với con người, nhiệt tình với cuộc sống, thì họ sẽ nhận được những cái gì đó mà vũ trụ mang đến cho họ. Đó là sự nhiệt tình mà họ mang ra, thì họ sẽ nhận được những điều đó xứng đáng. Cho nên là tôi nghĩ là Honorable Power là cái nơi mà sẽ là một cái nơi mà làm cho tất cả mọi người cảm thấy thoải mái nhất, yêu thương nhất, có niềm tin nhiều nhất, bởi vì ở đây mang cho các bạn những nguồn năng lượng, đó là yêu thương, đó là niềm tin, đó là sự tin tưởng, đó là sự mà hy vọng ở một người học viên chúng ta sẽ trở thành một trong những cái bông hoa làm đẹp cho xã hội, là cái trở thành một những cái biểu tượng mà để mọi người nói theo, muốn làm như vậy. Tại sao cái bạn đó được như vậy thì tôi cũng sẽ cố gắng tốt như vậy. Cho nên là tôi nghĩ là nếu mà chúng ta để thời gian mà chê trách người này người kia thì tôi nghĩ là thôi không, mà chúng tôi sẽ để thời gian trồng những bông hoa đẹp, và nó mọc những bông hoa đẹp đó lên, người khác thấy được cái vẻ đẹp đó và người khác chiêm ngưỡng và người khác thích và người khác sẽ trồng. Và mỗi một học viên của JLB đó là những cái hình ảnh mẫu mực cho cái cộng đồng nơi bạn ấy sống và bạn ấy làm việc, và để cho chúng ta có một cái xã hội đầy yêu thương, đầy nhân văn, và có một cái năng lượng lạc quan, tin tưởng, tự tin để các bạn thành công và đạt được cái hạnh phúc trong cuộc sống. Em cảm ơn cô Trang rất là nhiều. Hôm nay mình nói những vấn đề về giá trị con người và xoay quanh cái chữ là personal development với là personality development. Hai cái mảng đó em nghĩ là rất lớn mà đã tóm gọn lại trong những câu chuyện nói cũng nãy giờ cũng nhẹ nhàng thôi. Thì để cho các bạn đang xem video của kênh YouTube Phi Dịch Viên cảm thấy là có một cái niềm tin vào cái cuộc sống này, cũng như là về những cái kỹ năng mà bạn sẽ học. Các bạn có thể chọn học development về tính cách của mình, hay là chọn học về một kỹ năng,
chuyên biệt về nghề nghiệp, chẳng hạn như là phiên dịch, thì những cái đó dù sao tôi quan niệm rằng trong nghề nghiệp của tôi là một người phiên dịch viên và một người giảng viên đại học, một người giảng viên về một môn phiên dịch, tôi vẫn nghĩ rằng những cái điều mà tôi học được từ cô Trang, từ chị Trang rất là phù hợp với những giá trị mà tôi muốn nói với các bạn ở đây. Trước giờ tôi nói các bạn trong lớp rất là nhiều và nói trên video cũng rất nhiều, nhưng các bạn có thể nghe, có thể chưa nghe hết. Nhưng hôm nay có một người đầy đủ khả năng, đầy đủ vị trí và về chức vụ xã hội luôn, trưởng ban giám khảo cuộc thi Hoa hậu mộng của Việt Nam trong nhiều năm. Và năm nay chủ đề là trái tim dũng cảm, Brave Heart. Thì nãy giờ chúng ta đã nghe nói rất là nhiều về dũng cảm, trái tim của mình. Cái mà chúng ta chưa tự tin, chưa có dũng cảm được chính là cái chuyện thiếu về tự tin. Vậy thì tự tin hơn bằng cách hiểu được giá trị của mình. Đó là những điều cô Trang muốn nói. Và cảm ơn cô Trang cũng như là có buổi sáng rất là vui tại trường John Robert Power. Yeah. Cảm ơn Khang. Mà trước khi kết thúc thì tôi muốn nói với các bạn trẻ rằng các bạn hãy sống với một trái tim nhiệt huyết, một trái tim nhiệt tình với tất cả mọi người khi giao tiếp, nhiệt tình khi phát âm ra một chữ nào đó, nhiệt tình khi dịch một cái câu chữ nào đó để nó thật đẹp và thật đi vào lòng người. Thì khi mà bạn dùng cái trái tim của mình để dịch, để phiên dịch, bạn dùng trái tim của mình để viết ra cái gì đó, thì bằng trái tim của mình thì chắc chắn là những cái lời lẽ của bạn sẽ đi sâu vào trái tim của người nghe. Và một trong những cái việc mà một trong những cái nghề, gọi là một trong những cái thành công của tôi trước đây ở Fujifilm là tôi cũng là phiên dịch cho sếp của tôi. Nhưng mà mình học về sư phạm Anh rồi sau đó mình làm cái công việc ở trong đó, mình trải nghiệm rồi. Và mỗi lần mà tôi cảm thấy là sếp tôi rất là ưng ý ở chỗ là gì? Tôi rất là may mắn bởi vì tôi có một người phiên dịch tốt. Bởi vì mỗi một cái lần mà đi ra nói chuyện với người Việt Nam trong cái thương trường á, họ nói chuyện họ cần cái phiên dịch tốt, mà nếu một người phiên dịch mà dịch không tốt á, làm cho cái cuộc nói chuyện đó không thành công. Cho nên cái người phiên dịch vô cùng quan trọng. Nếu mà đó trong cái kinh doanh của người nước ngoài á, thì cái người phiên dịch quan trọng ở chỗ thứ nhất là mình phải hiểu, và thứ hai mình có tâm với những gì mình nói. Có tâm, chính xác. Thì từ cái tâm đó nó sẽ đến với tâm của sếp của mình, đến với tâm của khách hàng của mình, thì các bạn sẽ rất là thành công và các bạn sẽ nhận được rất là nhiều lời mời. Chúng tôi nghĩ rằng là cái chuyện mà connect heart to heart, nghĩa là chúng ta dùng trái tim để nối kết với trái tim. Trái tim của một người nói sẽ kết nối với trái tim của người dịch, trái tim của người dịch sẽ kết nối với người nghe, và đó là cái con đường nó sẽ lặp lại vô tận. Khi mà lan tỏa như vậy á, thì những giá trị, những cái kỹ năng, những cái điều mà mình làm tốt, do no harm rồi mới do good things và do good things right, thì như vậy các bạn thấy nó là một quy trình mà mình sẽ đem lại nhiều cái ảnh hưởng cho cộng đồng xã hội. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn các bạn. Bye bye.